Lá ớt chữa đột quỵ có tốt đúng như lời đồn hay không? Lá ớt chữa đột quỵ là một trong những phương pháp dân gian được nhiều người truyền tai nhau. Thực hư cách chữa này có hiệu quả và an toàn không? Bởi từ xưa đến nay người ta thường dùng quả ớt trong chế biến món ăn. Phần đọt ớt non có thể nấu canh, ăn sống. Tuy nhiên ít người biết đến công dụng trị bệnh từ lá ớt. Thực hư lời đồn lá ớt chữa đột quỵ. Có thể bạn đã nghe nhiều đến các công dụng của quả ớt. Ớt được sử dụng làm gia vị món ăn, dùng điều trị bệnh hoặc các lợi ích khác. Tuy nhiên có rất ít người biết đến lá ớt cũng mang lại nhiều công dụng cho sức khỏe. Đặc biệt loại lá này có mùi thơm đặc trưng, có thể sử dụng chế biến món ăn. Ở nhiều vùng quê người ta hái lá ớt non làm rau nấu với tôm, tép, món canh thơm ngon, có vị ngọt ngọt, đắng đắng tự nhiên của lá ớt. Không những thế, trong những ghi chép trước đó của y học cổ truyền, loại lá này có tính mát nên thích hợp dùng cho người có vấn đề về đường tiểu, giúp thải độc, làm mắt, kích thích tiểu tiện. Người ta còn cho rằng, nếu bạn thường xuyên sử dụng canh lá ớt nấu với các nguyên liệu lành tính sẽ giúp nội tạng được làm sạch, đặc biệt là phổi, gan, giúp máu huyết lưu thông tốt hơn. Không những thế, nhiều người còn truyền tai nhau lá ớt có tác dụng trong chữa đột quỵ, bởi trong lá ớt có chứa các hoạt chất chống oxy hóa. Nhờ đó cơ thể tăng cường hệ miễn dịch, giúp việc kiểm soát huyết áp tốt hơn, giảm rủi ro cho bệnh nhân, kéo dài tiên lượng sống. Mẹo truyền miệng được thực hiện đơn giản, bằng cách giã lấy nước lá ớt cho người bệnh uống, phần bã đắp lên răng. Tuy nhiên liệu phương pháp này có đúng như lời được đồn đoán? Theo chuyên gia, trên thực tế lá ớt chữa đột quỵ được hay không cho đến nay vẫn chưa có tài liệu chứng minh nào giải đáp rõ ràng. Do đó, bệnh nhân tốt nhất cần được đưa đến bệnh viện càng sớm càng tốt khi xuất hiện các triệu chứng đột quỵ. Các công dụng của lá ớt ít người biết. Bên cạnh mẹo dùng lá ớt chữa đột quỵ, loại lá này còn được sử dụng làm thuốc điều trị nhiều bệnh lý, chẳng hạn như chữa eczema, mụn, côn trùng cắn. Nhờ trong lá ớt chứa nhiều chất chống oxy hóa mạnh mẽ, giúp ngăn chặn độc tố thấm sâu, thải độc cho cơ thể, từ đó khắc phục các vấn đề ngoài da. Cụ thể như lá ớt chứa các chất có lợi cho bệnh nhân tiểu đường, người đang bị đau nhức xương khớp. Lá ớt có khả năng kháng khuẩn, chống viêm, cải thiện các vấn đề ngoài da do viêm nhiễm nấm gây ra. Ăn lá ớt còn giúp cơ thể bổ sung các chất tốt cho sức khỏe tim mạch. Như đã đề cập, chúng có tác dụng hỗ trợ cải thiện hệ miễn dịch, kiểm soát huyết áp và nhiều lợi ích khác. Lá ớt còn biết đến với những công dụng tuyệt vời cho hệ tiêu hóa, loại bỏ sự xâm nhập của vi khuẩn đường ruột. Đặc biệt lá ớt khá tốt cho da, hỗ trợ trị mụn, đinh độc, kích thích kéo da non làm vết thương phục hồi nhanh chóng hơn. Ăn lá ớt còn giúp giảm sốt, cải thiện bệnh cảm nhẹ. Ngoài ra, dân gian còn lưu truyền nhiều công dụng khác của lá ớt đối với sức khỏe. Hái và dùng lá ớt non nấu canh, chế biến món ăn hoặc đắp trị vấn đề ngoài da. Tuy nhiên cách chữa này chỉ mang tính tham khảo. Cho đến nay chưa có công trình nghiên cứu nào khẳng định tính chính xác việc lá ớt có thể chữa bệnh, đặc biệt là đột quỵ. Một số lưu ý phòng ngừa và xử lý đột quỵ. Dùng lá ớt chữa đột quỵ chưa có cơ sở khoa học. Chính vì thế áp dụng cần thận trọng. Trường hợp làm chậm thời gian vàng cấp cứu đột quỵ có thể khiến bệnh nhân đối mặt với nhiều rủi ro. Do đó, tốt hơn hết bạn nên gọi cấp cứu để đưa bệnh nhân đột quỵ đến bệnh viện càng sớm càng tốt. Tìm hiểu những triệu chứng cảnh báo đột quỵ và chủ động hỗ trợ người bệnh càng sớm càng tăng hy vọng cứu sống người bệnh. Việc điều trị chậm trễ khiến tế bào não chết dần do thiếu máu. Người bệnh thậm chí có khả năng tử vong ngay tại chỗ. Một số lưu ý nếu gặp phải tình huống có người bị đột quỵ: đỡ người bệnh ngồi tư thế nửa nằm, nửa ngồi, đầu kê gối. Nếu người bệnh bị nôn mửa hãy làm sạch miệng để tránh nghẹn thức ăn gây tắc đường thở. Người bệnh nếu còn ý thức hãy trao đổi, nói chuyện để giúp người bệnh không bị rơi vào hôn mê. Nếu người bệnh bị ngất hãy thổi hơi để cung cấp oxy duy trì hơi thở trong thời gian đợi y tế. Trong lúc đó hãy gọi ngay cho đường dây nóng cấp cứu để được trợ giúp. Hoặc bạn cũng có thể đưa người bệnh đến bệnh viện gần nhất sớm cấp cứu cứu sống bệnh nhân. Việc sơ cứu và hỗ trợ đưa người bệnh đến bệnh viện đòi hỏi sự bình tĩnh của người thực hiện. Nếu hoang mang, sợ hãi, thực hiện sai cách có thể khiến bệnh nhân đến gần hơn với nguy cơ tử vong. Vậy như đã đề cập, lá ớt chữa đột quỵ là một trong những mẹo dân gian chưa có cơ sở khoa học. Chính vì thế, việc dùng nguyên liệu thiên nhiên cứu chữa chứng bệnh nguy hiểm có tính cấp thiết này cần thận trọng. Tốt hơn hết bạn nên đưa bệnh nhân đến bệnh viện để gặp bác sĩ, xử lý an toàn hơn. Ớt là một loại quả dược liệu quý nhưng phần lá bị bỏ đi không ngờ còn có nhiều công dụng hơn.
Ớt là một loại quả vô cùng quen thuộc giúp tạo ra hương vị cay cho món ăn thêm hấp dẫn, nhưng cũng là một loại dược liệu quý tốt cho sức khỏe. Nhưng ít ai biết rằng, phần lá ớt thường hay bị bỏ đi lại còn có công dụng nhiều hơn. Ớt là một trong những loại gia vị được sử dụng rất phổ biến, được nhiều người yêu thích sử dụng. Không những vậy, với màu sắc bắt mắt, chúng còn được sử dụng để trang trí cho món ăn thêm hấp dẫn. Còn về sức khỏe, theo Đông y, ớt có vị cay nồng và tính nóng đem lại nhiều lợi ích cho sức khỏe. Đặc biệt nhất là chất capsaicin, một chất chủ yếu tạo ra vị cay giúp não sản sinh ra hormone endorphin giúp giảm đau hiệu quả. Tuy nhiên, rất ít người biết đến công dụng tuyệt vời của lá ớt nên thường vứt bỏ chúng rất lãng phí. Trên thực tế, lá ớt là vị thuốc quý giá trong y học cổ truyền với nhiều công dụng trị bệnh hiệu quả. Có nhiều tác dụng đối với sức khỏe. Cụ thể như, 1. Tốt cho người bị bệnh tiểu đường. Rất nhiều người tận dụng lá ớt để nấu canh cùng với tôm và thịt đem lại hiệu quả giúp bồi bổ cơ thể. Nhất là đối với những bệnh nhân đái tháo đường. Tuy nhiên, loại canh này có vị hơi cay nhẹ và hơi đắng nên mọi người cần chú ý trước khi thưởng thức. 2. Giải độc. Lá ớt có tính chống nhiễm khuẩn nên có thể giúp bạn thoát khỏi tình trạng bị ngộ độc thực phẩm. Ngoài ra, nó còn có khả năng chữa lành chứng rối loạn da bệnh nấm hoặc chấn thương. 3. Chữa đau nhức. Bạn hãy dùng vài lá ớt có kích thước lớn cho vào chảo. Sau đó thêm vào dầu ô liu và đảo đều. Khi dầu vừa ấm thì vớt lá ra và dùng lá ớt ấm này đắp vào chỗ sưng đau như khớp, cơ sẽ giúp cải thiện tình hình đau nhức hiệu quả. 4. Phòng ngừa bệnh tim mạch. Trong lá ớt có chứa rất nhiều hóa chất thực vật phytochemicals và các phenolic acids. Đây là các chất có tính kháng oxy hóa rất cao, có tác dụng tăng cường hệ miễn dịch và làm giảm huyết áp, ngăn ngừa các bệnh tim mạch hiệu quả. 5. Hỗ trợ tiêu hóa. Theo nhiều những nghiên cứu mới nhất cho thấy, lá ớt có khả năng làm giảm lượng cholesterol xấu trong cơ thể, làm hạn chế sự tăng trưởng của các loại vi khuẩn do ô nhiễm thức ăn và bảo vệ màng dạ dày trong những trường hợp bị nhiễm H. pylori. 6. Chữa mụn nhọt, đinh độc, vết thương. Bạn hãy lấy các nguyên liệu như lá ớt, lấy lá ớt, lá na, lá bồ công anh, lá tử vi, lá táo, mỗi thứ từ 10-20 g, đem rửa sạch, giã nát cùng ít muối ăn rồi đắp vào vết thương hay mụn nhọt, đầu đinh. Hoặc bạn có thể lấy lá ớt, cành xương rồng bà có gai, lá mồng tơi mỗi thứ 5-10 giờ, giã nát đắp vào nơi mụn nhọt, mỗi ngày thay thuốc một lần. 7. Bảo vệ mắt. Ăn ớt cay có thể làm bạn chảy nước mắt. Tuy nhiên, ớt có rất nhiều tiền chất vitamin A như cà chua vậy, và lá ớt cũng vậy. Có nhiều chất dinh dưỡng và vitamin như C, tiền vitamin A. Nhờ vậy có khả năng làm chậm sự lão hóa mắt. 8. Hỗ trợ điều trị viêm khớp. Bệnh viêm khớp xảy ra phổ biến ở người trên 55 tuổi. Bệnh này gây ra sưng và cứng khớp. Lá ớt có thể giúp điều trị bệnh viêm khớp vì nó có tính chất kháng viêm cao. 9. Chữa rắn rết cắn, côn trùng. Có thể dùng riêng lá ớt tươi lượng vừa đủ giã nát, đắp vào vết cắn. Sau 15 đến 30 phút nếu còn đau nhức làm thêm lần nữa. 10. Giảm cơn sốt. Ít ai ngờ rằng ớt lại có khả năng trị sốt. Nhưng nhiều nghiên cứu cho thấy ớt có chứa hợp chất capsaicin, thành phần tạo nên độ cay. Hợp chất này có tác dụng kích thích cơ thể tiết ra nhiều mồ hôi, đẩy nhanh tốc độ tuần hoàn máu. Bạn có thể làm giảm cơn sốt bằng cách lấy lá ớt nghiền rồi trộn với dầu xà lách và đắp hỗn hợp lên trán.